Xin chào các bạn thính giả, mình là Kim Phụng, người sẽ đồng hành cùng các bạn trong số podcast phát sóng đầu tiên trên kênh Z Health. Và ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đến với một podcast vô cùng đặc biệt về chủ đề các vấn đề sức khỏe thường gặp ở đại học. Đối với các bạn sinh viên cư trú tại ký túc xá và căn hộ, ăn uống cùng nhau ở canteen và ngồi chung với nhau trong các lớp học, các căn bệnh truyền nhiễm sẽ được phát tán một cách dễ dàng. Không những thế, trong môi trường năng động như vậy, chấn thương là một việc khó có thể tránh khỏi. Và sau đây là một số căn bệnh thường gặp và những điều bạn nên làm khi mắc phải. Đầu tiên là cảm và cúm. Cả hai đều được gây ra bởi virus. Đôi lúc sẽ khá khó để phân biệt giữa cảm và cúm. Tuy nhiên, thông thường người bị mắc bệnh cảm sẽ có những triệu chứng nhẹ hơn là cúm. Các dấu hiệu của cảm bao gồm có ho, sổ mũi, chảy nước mắt và sốt nhẹ. Các dấu hiệu của cúm bao gồm có sốt cao và mọi người lưu ý là trên 39 độ C, cơ thể đau nhức, ho khan, đau bụng và nôn mửa. Những điều bạn nên làm khi mắc bệnh. Điều đầu tiên chính là bạn cần phải nghỉ ngơi, uống nhiều nước và khắc phục các triệu chứng. Bạn cũng có thể thử các loại thuốc cảm cúm, thuốc giảm đau, giảm sốt, ví dụ như là paracetamol, còn được gọi là Panadol, hay là Eferagan, Tifi, Uraf hay là Condamin. Ngoài ra thì các bạn lưu ý là không được dùng aspirin khi bị cúm, vì nó sẽ làm tăng nguy cơ mắc hội chứng Raynaud. Một vài loại cúm có thể chữa trị bằng thuốc kháng virus, nhưng bạn cần dùng thuốc trong 2 ngày đầu của căn bệnh và đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Chúng sẽ giúp bạn hết bệnh sớm hơn. Cách ngừa bệnh: rửa tay thường xuyên, tiêm vaccine cúm định kỳ vào mùa thu. Thứ hai chính là viêm họng, viêm xoang và viêm tai. Những bệnh này do vi khuẩn gây ra. Các triệu chứng có thể bao gồm có đau họng nặng, hoặc đau tay, hoặc xoang, sốt dai dẳng. Và trước tình hình đó thì bạn có thể làm gì? Nếu bạn cần dùng thuốc kháng sinh, hãy dùng đúng chỉ định và nhớ uống hết số thuốc đó. Nếu không, nguy cơ nhiễm bệnh sẽ có thể trở lại. Hoặc là các bạn có thể sử dụng các thực phẩm để chữa bệnh, ví dụ như là nước lọc. Nước lọc là cách bổ sung nước cho cơ thể nhanh và dễ dàng nhất, hoặc là nước hầm xương. Các loại trà như là trà gừng, trà thảo mộc, đặc biệt là trà xanh, bởi chất chống oxy hóa trong trà xanh giúp bệnh nhân dễ chịu hơn. Nên dùng trà xanh kèm mật ong để có tác dụng làm dịu cơn đau họng và giảm ho. Hoặc là nước chanh mật ong, các loại nước trái cây giàu vitamin và khoáng chất tốt cho cơ thể người bệnh như là nước cam, nước dừa. Tuy nhiên, sử dụng quá nhiều các loại nước này cũng có thể dẫn đến rối loạn tiêu hóa. Vì thế, người bệnh chỉ nên uống một lượng vừa phải. Tiếp theo là cách phòng ngừa. Chúng ta tránh tiếp xúc gần với bất kỳ ai bị nhiễm bệnh. Điều đó có nghĩa là không hôn hoặc dùng chung đồ uống hoặc đồ dùng với người bị bệnh, và gặp bác sĩ để kiểm tra thường xuyên. Thứ tư là bệnh bạch cầu đơn nhân, còn được gọi là bệnh mono. Sự việc chúng ta thường lo lắng về căn bệnh mang tên bệnh bạch cầu đơn nhân, hay một cái tên khác đầy sự lãng mạn là bệnh hôn, kissing disease. Thực chất, đây là một căn bệnh truyền nhiễm gây ra bởi virus Epstein-Barr EBV, do cơ chế lây truyền chủ yếu qua nước bọt bệnh nhân hoặc qua tiếp xúc giọt bắn với người bệnh như ho, hắt hơi, nên mới được gọi một cái tên là bệnh hôn. Và các triệu chứng của căn bệnh này bao gồm có sốt, viêm họng, đau đầu, sưng bạch huyết ở cổ, cảm thấy như mất hết tất cả sức lực và cực kỳ mệt mỏi. Do đó, nếu các bạn bị đau họng hoặc cảm cúm nặng, cùng với sự xuất hiện của các triệu chứng trên trong một thời gian dài, từ 7 đến 10 ngày, hãy nhanh chóng đi khám bác sĩ, vì có khả năng bạn đã bị nhiễm bệnh hôn. Tại nơi khám, các bạn sẽ được chẩn đoán bằng một số phương pháp như kiểm tra vùng họng, xét nghiệm monospot và xét nghiệm kháng thể EBV. Qua đó có thể chẩn đoán chính xác thật sự các bạn có nhiễm bệnh mono hay không. Tuy hiện vẫn chưa có phương pháp điều trị cụ thể cho căn bệnh này, nhưng các bạn có thể làm một số việc sau đây nhằm hạn chế biến chứng cũng như là tiêu giảm bệnh. Uống nhiều nước, nghỉ ngơi nhiều, súc miệng bằng nước muối ấm từ 3 đến 4 lần một ngày để giảm dịu vòng họng. Và cũng tránh thực hiện các hoạt động gắng sức như là chơi thể thao hay là việc nặng. Các bạn cũng nên sử dụng thuốc do bác sĩ chỉ định để phòng tránh các triệu chứng trở nên trầm trọng hơn.
Và bên cạnh đó, người bị nhiễm bệnh cũng nên rửa tay thường xuyên và đồng thời tránh tiếp xúc với người khác như hôn, ăn chung hay sử dụng chung đồ dùng với mọi người xung quanh nhằm hạn chế sự lây lan của virus. Và trên hết, các bạn vẫn nên đi khám bác sĩ tại các cơ sở y tế để được chẩn đoán và chỉ định một cách chính xác nhất nhé. Và cuối cùng đó chính là vết bầm, bong gân và căng cơ. Chúng là những vết thương thường thấy và không quá nghiêm trọng. Đây là cách chúng ta nhận biết những vết thương này. Đầu tiên chính là vết bầm khiến da ta chuyển dần sang màu tím, nâu hoặc đỏ sau một thời gian. Căng cơ là những chấn thương ở cơ và gân do kéo căng quá nhiều hoặc đột ngột. Vậy trước tình hình đó, những điều bạn có thể làm là gì? Đầu tiên là ta có thể sử dụng phương pháp RICE, bao gồm có Rest, Ice, Compression và Elevation để điều trị. Đầu tiên là Rest, tức là nghỉ ngơi. Ta cần phải nghỉ ngơi đặc biệt là trong 24 giờ đầu tiên. Tiếp theo là Ice, tức là túi đá. Đặt túi nước đá hoặc túi treo lạnh lên vết thương trong 20 phút cứ mỗi 4 giờ. Tiếp theo là Compression, là băng bó, quấn vết thương bằng băng thun y tế. Và cuối cùng là Elevation, tức là kê vết thương lên cao. Ví dụ như nếu bạn bị bong gân mắt cá chân, hãy kê chân lên gối nhằm giữ cho vết thương cao hơn tim. Nếu được, nên tập cử động nhẹ nhàng để máu được lưu thông, không xoa bóp, chườm nóng hay là tiêm bất cứ thuốc gì vào vùng bong gân để tránh làm giãn mạch, chảy máu phù nề thêm. Đồng thời, không nên băng quá chặt vì có thể sẽ gây nên đau nhức, bầm tím thêm chỗ bị bong gân. Và một điều lưu ý là sơ cứu khi bị bong gân. Khi bị bong gân và căng cơ, người bệnh cần dừng cử động và thực hiện các cách sơ cứu sau trong 48 giờ. Tiếp theo là cách phòng ngừa ngăn chặn vết thương xảy ra. Vận động và tập thể dục thường xuyên là một cách tuyệt vời để nâng cao sức khỏe. Nhưng chúng ta hãy vận động một cách thông minh và tránh những tai nạn không cần thiết bằng cách sử dụng những thiết bị an toàn phù hợp, chẳng hạn như là miếng đệm và mũ bảo hiểm, khởi động cho ấm cơ thể và giãn xương khớp bằng những bài tập cơ bản như là duỗi người về phía trước và sau khi tập thể dục hoặc chơi thể thao. Và cuối cùng là nghỉ giải lao một cách phù hợp. Ta hãy dừng bài tập của mình lại khi thấy đau trong người hoặc khó thở để nghỉ ngơi. Và lưu ý rằng là quan sát cẩn thận và tìm cách chữa trị ngay khi gặp những triệu chứng như sau. Đầu tiên chính là sốt cao trên 39 độ C, đau đầu, đau cứng cổ, đau rát khi đi tiểu, có dịch lạ tiết ra từ cơ quan sinh dục, có sự thay đổi trong chu kỳ kinh nguyệt, đau bụng dưới kéo dài, ho dai dẳng, đau ngực và khó thở. Những cơn đau hay bất kỳ triệu chứng nào khiến cho bạn lo lắng hay kéo dài hơn bạn nghĩ. Và đến đây cũng đã kết thúc cho chuyên mục phát sóng của tập podcast đầu tiên các vấn đề sức khỏe thường gặp ở đại học. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe chuyên mục podcast từ Z Health. Chúng mình mong rằng các khán thính giả sẽ luôn có một sức khỏe thật tốt để học tập và làm việc thật hiệu quả nhé.